Kính thưa quý vị, trong số những quân nhân của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đến định cư tại Hoa Kỳ, họ đủ mọi thành phần, mọi binh chủng. Họ đến và vẫn họ gắn bó với nhau, họ quan hệ với nhau và luôn luôn nhớ đến tình đồng đội. Họ là những người đã chiến đấu với nhau trong những cái giai đoạn khó khăn nhất của đất nước. Thế trở lại với thưa ông Trần Nhật, chúng tôi được biết vào tháng 4 năm 1990, cũng giống như tháng 12 năm 1990, tổ chức mang tên là Không gian thân tình của ông đã hoạt động. Chúng tôi cũng ghi nhận được là trong sự hoạt động của tổ chức Không gian của ông đã giúp đỡ cho trên 225 gia đình, cũng giống như 2.000 à? 2.200 và 50 vị đã ở trong những cái trại tù ở Việt Nam đến định cư tại Hoa Kỳ. Quý vị cũng chăm sóc và giúp đỡ họ rất nhiều. Thế cái động cơ nào thúc đẩy để ông có thể nói một ít cho chúng tôi biết về cái tổ chức gọi là Không gian thân tình, mà trong đó ông là một trong những người đã có tên trong cái nhóm hoạt động đầu tiên, thưa ông? Thưa quý vị thính giả, nhóm Không gian thân tình ra đời năm 1988. Năm đầu tiên hết, chúng tôi đã mới đầu chỉ có 30-40 anh em, và đến ngày mà chúng tôi không còn hoạt động nữa thì trên 200-300 người chúng tôi hoạt động cái công việc này, được sự ủng trợ tất cả mọi giới, các cấp chỉ huy và các đồng đội cũng như bạn bè đã giúp chúng tôi thực hiện được cái chương trình này, và đã giúp được trên 2.200 gia đình không quân và những người tới định cư đây. Chúng tôi lo những bước đầu định cư cho họ. Đó là cái nhiệm vụ của nhóm Không gian thân tình trong 5 năm qua. Thế thưa ông, như vậy là nhóm Không gian thân tình của ông được thành lập vào năm 1988 và hoạt động rất là tích cực vào những cái thời điểm từ 88 đến năm 1993. Vâng. Kính thưa quý vị, nhóm Không gian thân tình là một trong những tổ chức ái hữu của những người quân nhân thuộc binh chủng không quân. Trong đó có sự tham dự của cựu Trung tướng Trần Văn Minh, nguyên tư lệnh không quân cho đến ngày 30 tháng 4 năm 1975, Trung tướng Nguyễn Ngọc Ấn, Trung tướng Võ Chinh, tham mưu trưởng của không quân, Trung tướng Nguyễn Hữu Tần, tư lệnh sư đoàn 4 không quân, cũng giống như Trung tướng Nguyễn Văn Lượng, cũng là sư đoàn 2 không quân, và Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Loan. Bên cạnh đó thì cũng có rất nhiều sĩ quan cấp tá ở trong cái nhóm Không gian thân tình. Thế nhìn lại trong khoảng thời gian 5 năm, công việc của quý vị đã giúp đỡ rất nhiều đồng đội của quý vị tại quê nhà, cũng giống như tất cả những người mới đến định cư tại Hoa Kỳ. Thế tại sao cái tổ chức tốt như vậy thì đến năm 1993 quý vị không còn hoạt động tiếp nữa? Dạ, thưa quý vị thính giả, năm 1993, cái việc trước tiên hết là sau khi gửi về hơn 200 phần quà thì anh em ở Đà Nẵng rủ nhau đi nhậu, cho nên việc cộng nó mới tìm thấy được, và nó gây khó khăn, nó kêu tất cả anh em lên hỏi. Đó là một lý do thứ nhất. Lý do thứ hai là anh em HO đã quá phần hết, cho nên chúng tôi tạm thời ngưng hoạt động. Như vậy là lý do thứ hai. Vâng. Thế thưa ông, khi ông nghĩ đến những người đồng đội của ông, thời gian sau này ông đã ổn định được cái công việc làm và đời sống định cư của một người tị nạn của ông tương đối đã coi như được ổn định, không phải lo lắng gì. Thế lúc đó có khi nào ông nghĩ đến về những người ở tại quê nhà của ông không? Nhất là đặc biệt tại quê hương Huế của ông thì ông có nghĩ đến họ không nào? Dạ, làng Mạc lên, cái làng tôi ở là làng Trúc Lâm. Tôi sống lên và lớn ở đó và đi học cũng ở đó, thành ra rất nhiều kỷ niệm. Bà con thân thuộc của tôi, mà làng nó rất nghèo. Vâng. Và bà con tôi rất nghèo, thành từ trước đó tôi đã trợ cấp, nhưng mà tôi chưa về nhìn lại được. Đó là một kỷ niệm mà chúng tôi luôn luôn ao ước để nhìn lại cái ngôi làng cũ của tôi như thế nào. Thế trong cái thời điểm nào thì ông có cơ hội để về lại cái ngôi làng cũ của ông và nhìn lại quê nhà của ông sau cái cuộc chiến tranh này, thưa ông? Đó là năm 1995, sau 20 năm tôi định cư tại Hoa Kỳ và tôi trở về đất nước lại. Tôi cứ ngỡ rằng trong 20 năm chính phủ mới này sẽ xây dựng một đất nước hoàn mỹ, nhưng khi trở về đám tôi là nhiều thất vọng. Người dân quê vẫn còn nghèo nàn. Thế thưa ông, khi ông nhìn lại quê hương của ông,
ông nhìn lại 60 năm, ông thấy cái cảnh điêu đứng, người dân còn nghèo khổ, thì lại dĩ nhiên tất cả các quốc gia ở khu vực Đông Nam Á thì đời sống họ đâu có được như ở châu Âu, như được ở châu Mỹ này, thành cái điều đó cũng rất là bình thường thôi. Nhưng mà cái điểm gì để cho ông nhìn thấy quê hương của ông và ông khởi đầu vào một cái cuộc hành trình mới, thưa ông? Thưa quý vị thính giả, thật sự ra các người quý vị cũng có một số quý vị nhỏ là cứ nghĩ rằng là những người dân nghèo khó là để cho chính phủ đương thời để họ lo. Nhưng mà quý vị nên nhớ rằng hiện bây giờ có 4 nước đang còn cộng sản là Trung Hoa, Việt Nam, Cuba và Bắc Hàn. Thì có chính phủ nào đã lo cho dân đâu. Không có chính phủ nào lo dân hết. Họ chỉ lo cướp bóc mà thôi. Bằng chứng đến bây giờ dân khiếu kiện từ Bắc vô Nam, từ Nam ra Bắc, họ bị cướp đất, cướp đai, bị chèn áp, bị bóc lột, họ khiếu nại từ ngày đêm, là có ai giúp đỡ họ đâu. Còn những thiên tai bão táp giả đi xảy ra Đà Nẵng, xảy ra Quảng Bình, xảy ra Trung Nam, tiền trợ cấp của các tài trợ của Hồng Thập Tự, của các nước đơn bang, nếu có về đến Việt Nam mà khi đến người dân thì còn may ra một nửa mà thôi. Thì tất cả những hình ảnh đó quý vị đã thấy, ngay cả việc Phật giáo thống nhất đã một lần đem gửi qua về, họ tịch thu hết. Thì quý vị đã thấy. Thành thế đó, đừng bao giờ nghĩ rằng Cộng sản sẽ giúp người dân Việt Nam. Thế ông vừa mới nói là chế độ họ không giúp những người dân Việt Nam. Thế thì tại sao ông lại về bên đó rồi ông cùng với gia đình ông giúp những người bên đó? Xin lỗi anh Trọng, câu hỏi đó anh nên nhớ rằng đạo Phật là đạo từ bi. Họ được ở trong bóc lột chèn ép, mình ở ngoài này được tự do. Tại sao là mình không giúp họ? Mình giúp họ chứ đâu có phải giúp chính phủ. Mình giúp cho họ để cho họ có một lòng tin và có một cái hy vọng để mà sống trong một chế độ khắc nghiệt như vậy. Nhưng mà ông làm như vậy thì cái trách nhiệm của nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, họ không còn trách nhiệm, họ cứ nghĩ là ỷ lại vào quý vị thì họ không có để ý đến thì sao? Anh nghĩ là nên lầm. Từ mấy chục năm rồi có khi nào họ nghĩ chưa? Cho đến bây giờ tôi nói anh là chưa bao giờ họ nghĩ và không bao giờ họ nghĩ nữa. Vâng. Chắc chắn như vậy. Nếu họ nghĩ thì đâu có phải đến cái tình trạng đất nước của chúng ta bây giờ. Họ xây có nhà thương, họ xây có trường học, nhưng mà nhà thương đó để dành cho những cấp của họ. Còn có khi nào mà người mà đau mà bằng thí vô nằm trong đó mà không có tiền được ở ai không? Còn những cái trường học họ xây ra, những lớp mẫu giáo tình thương, có khi nào những người con em phải đóng tiền? Ngày xưa tôi trong chế độ có bảo hộ của Cộng sản của Pháp, nhưng mà tôi đi nhầm thương thí được. Tại sao bây giờ không có được? Thế... Anh như vậy anh không hiểu Cộng sản là như thế nào hết. Vâng, thế thưa ông thì khi ông nhìn vào những cái công việc như vậy thì cái điển hình ông làm cái điều gì trước tiên trong cái thôn làng xóm của anh? Thưa quý vị thính giả, tôi về đầu tiên là tôi cố nhiên thăm bà con, và đặc biệt trong cái làng tôi đã sinh sốngในđó. Tôi một năm Kỷ Tỵ 1999, tôi cùng còn con cái mà trong gia đình tôi 16 người. Tôi dự định là ngày mùng 1 Tết năm Kỷ Tỵ, tôi đi thăm những người nghèo khó trong làng. Tôi đưa các cháu đi thỉnh thăm những bà cụ già neo đơn, một túp lều tranh và một cái giường ọp ẻo, và không có một cái chùm chiếu bằng trăng, và không có bếp lửa, không có màu hồng, trên bàn thờ không có một cái đèn hương. Cả con tôi rất cảm động. Họ hỏi tôi một câu: tại sao ở đây họ nghèo như vậy mà chính phủ có giúp không ma? Tôi liền trả lời cháu: nếu họ giúp thì đâu có phải như thế này. Sau khi cuộc hành trình đi thăm viếng 8 gia đình về thì các con tôi đều cảm nhận ra rất buồn bã trên đường về. Trên đường đi thì vui vẻ, trên đường về thì buồn bã. Cho nên các con tôi góp ý làm thế nào để giúp đỡ họ. Cho nên cái viện dưỡng lão của tôi ra đời từ đó. Như vậy là ông về với gia đình ông đã kêu gọi giúp đỡ xây một cái viện dưỡng lão ở tại quê nhà của ông. Vâng. Thế cái viện dưỡng lão nó nằm ở cái địa điểm nào và gồm có bao nhiêu thành viên ở trong đó, và cái phí tốn để xây cái viện dưỡng lão đó bao nhiêu vậy thưa ông Trần Dẫn? Thưa quý vị thính giả, cái viện dưỡng lão nằm tại chùa Diệu Viên, gần chợ An Cửu, Huế. Vâng. Là do sư cô ni sư Diệu Đàm chủ trì, và được nuôi dưỡng 24 cụ. 24 cụ. Từ năm 2000
1 cho đến nay là 14 năm. Thế thì đến bây giờ cái chương trình của Viện Dưỡng Lão vẫn còn tiếp tục hoạt động? Dạ, cái trợ cấp hàng tháng chúng tôi, gia đình chúng tôi có giúp một phần lớn, và một số bạn bè bên này họ gửi thẳng về giúp đỡ, và bà sư cô lo liệu. Thế thì phía chính quyền địa phương họ có cái gì khó khăn đối với ông trong cái công việc đó không? Thưa quý vị thính giả, lúc đầu họ theo dõi tôi nhiều lắm, nhưng mà thấy tôi chỉ có việc làm việc xã hội thôi. Mà tính tôi về, tôi thật với anh chồng, quý vị thính giả, tôi không sợ. Nếu không bằng lòng thì tôi về thôi, chứ mình làm gì đâu. Tôi cũng bằng lòng thì tôi về, còn tôi làm đó. Cũng có nhiều lần họ lên nói họ coi nè. Thế xin hỏi ông một câu rất ngắn thôi, vì chúng ta không có thời giờ nhiều. Ông xây dựng hành trình cái Viện Dưỡng Lão, đến bây giờ ông đã hài lòng với cái công việc Viện Dưỡng Lão của ông chưa? Cố nhiên là chúng tôi rất vui và hạnh phúc khi xây dựng được Viện Dưỡng Lão. Kính thưa quý vị, sau 40 năm chúng ta đến định cư tại quốc gia mới, bao nhiêu người đã trở lại quê hương, với bao nhiêu người đã với tấm lòng nhân ái và việc từ thiện đã được tiếp tục xảy ra và tiếp tục hoạt động trên cái phần đất mà chúng ta nhìn thấy, đó là quê hương của chúng ta. Và quý vị đừng rời máy, chúng tôi sẽ trở lại với quý vị trong giây lát.